Tôi đánh thiếu gia Tần Cối cứu cô gái hàng xóm. Một đêm nọ, tôi lại bị đàn em của Tần Cối tới nhà kiếm chuyện. Họ không chỉ đấm và đá tôi, mà còn đe dọa sẽ làm hại những người bạn của tôi. Lối thoát duy nhất của tôi là đầu hàng thiếu gia Tần Cối, nhưng đây là điều tôi không bao giờ có thể làm được. Chuyện gì đến cũng đến, bạn tôi đã bị đánh đập. Sáng hôm sau tôi mới biết tin. Tôi vội đến bệnh viện. Thằng béo trông giống xác ướp, toàn thân cậu ta bị cuốn băng. Là tôi hại cậu. Không phải là tôi đã từng bị đánh trước đây sao? Mọi chuyện sẽ ổn trong vài ngày nữa. Tôi cảm thấy thật bất lực trong lòng, dường như con đường phía trước tối tăm. Đã có chuyện xảy ra với Béo và Trương Lục Vĩ, bước tiếp theo có lẽ là Vương Nghị và Bối Bối. Tôi không thể để điều đó xảy ra. Không, tôi phải đến gặp Tần Cối. Tần Cối hầu như ngày nào cũng đến các câu lạc bộ giải trí. Tôi sẽ đợi bên ngoài câu lạc bộ vào buổi chiều. Quả nhiên, Tần Cối đến khi trời đã tối. Hắn ta còn mang theo một vài tên côn đồ làm vệ sĩ. Tần Cối thấy tôi chán nản, một cái nhìn phục tùng, trên mặt hắn hiện lên một nụ cười lạnh lùng. Những tên côn đồ lao vào tôi. Dừng lại và để anh ta vào trước. Tại văn phòng trên tầng 4, Tần Cối đang ngồi ở trên sofa. Ngươi không phải điên sao? Ngọc Trinh che chở cho cậu, nên cậu xem thường tôi. Tại sao hôm nay cậu lại đến gặp tôi? Bọn côn đồ đó nhìn tôi lạnh lùng, như sợ tôi đột nhiên ra tay. Trương Lục Vĩ đã rơi vào tay cậu. Trương Lục Vĩ là ai? Tôi có biết anh ấy không? Tần Cối rít một hơi thuốc lá, nhìn tôi với nụ cười nửa miệng. Đánh giá từ biểu hiện của Tần Cối, Trương Lục Vĩ có thể sẽ gặp rắc rối. Ngược lại, với tính cách của Tần Cối, lẽ ra tôi phải hét thật to. Trương Lục Vĩ có liên quan đến Tần Cối, loại bỏ hắn, Tần Cối sẽ bớt đi một mối đe dọa. Nhưng đối với tôi, giống như mất đi một đồng minh mạnh mẽ. Trương Lục Vĩ, anh trốn thoát khi bị Trần Mậu tấn công. Nếu anh ấy gặp xui xẻo, cậu cũng không thể thoát khỏi nó. Suy cho cùng thì ai cũng biết người ủng hộ Trần Mậu là cậu. Ha ha, thật á. Tần Cối ngồi dậy, nhìn tôi chằm chằm và hỏi. Đó là lý do tại sao cậu đến gặp tôi. Võ Tòng, rất nhiều chuyện đã xảy ra, cậu vẫn chưa hiểu rõ tình hình. Cho dù tôi có giết Trương Lục Vĩ, nhưng cậu có bằng chứng không? Vậy nếu có bằng chứng thì sao? Cậu không thể có tiếng nói cuối cùng ở Long Thành. Tôi đã tưởng cậu ở đây để phục tùng tôi. Tôi không ngờ cậu lại đe dọa tôi về Trương Lục Vĩ. Cậu quá kỳ quái. Tôi ở đây để thừa nhận sai lầm của mình. Đây là thái độ thừa nhận sai lầm của cậu. Đầu tiên hãy quỳ xuống và lạy ta 3 lần. Tôi sẽ suy nghĩ xem có nên tha thứ cho cậu hay không. Tôi đứng yên, những tên côn đồ đó đang háo hức muốn thử. Ông Tần yêu cầu cậu quỳ lạy, thế là đủ để tôn trọng cậu. Ngươi đừng không biết điều, mau dập đầu. Nếu cậu không dập đầu, chúng tôi sẽ giúp cậu. Tôi nghiến răng và cố giữ bình tĩnh. Nếu tôi quỳ lại, làm ơn đừng làm tổn thương những người xung quanh tôi nữa. Nó phụ thuộc vào tâm trạng của tôi. Tim tôi đập dữ dội và đầu gối tôi khuỵu xuống. Quỳ xuống đất một cái, dập đầu 3 cái. Tần Cối cười đến nghiêng ngã. Những tên côn đồ đó cũng chế nhạo. Đó là khoảnh khắc nhục nhã nhất trong cuộc đời tôi. Có lẽ đời này tôi sẽ không bao giờ quên được. Tôi biết tại sao cậu đến với tôi ngày hôm nay. Ngọc Trinh cắt đứt quan hệ với cậu, không ai bảo vệ cậu nữa. Cậu có sợ không? Cậu biết đêm đó tại sao Ngô Chiết lại đích thân ra mặt? Cha, bởi vì Ngọc Trinh biết rằng cô ấy không thể cứu được cậu. Vì vậy tôi chỉ có thể yêu cầu bố cô ấy tới đây. Điều kiện là sau này cô ấy không được liên lạc với cậu nữa. Võ Tòng, tôi chưa bao giờ mong đợi điều đó. Ngọc Trinh thực sự yêu cậu rồi. Cậu nghĩ cậu là ai? Cậu còn tệ hơn một con kiến trước mặt tôi. Cô ấy thực sự thích cậu. Chết tiệt, tại sao tôi phải để cậu đi? Lúc đó tôi nhận ra Ngọc Trinh đến đây là để cứu tôi và thỏa thuận với cha cô ấy không gặp tôi nữa. Tôi thấy có lỗi với Ngọc Trinh. Tôi hiểu lầm cô ấy. Ngọc Trinh đã cứu tôi nhưng cô ấy không hề nói với tôi lời nào. Võ Tòng, đừng nói với tôi rằng cậu đã lạy tôi 3 lần. Ngay cả khi cậu có đập đầu mình tối nay, tôi cũng sẽ không để cậu đi. Tôi muốn giết chết cậu từ từ. Tôi hít một hơi thật sâu, đứng dậy lặng lẽ nhìn Tần Cối. Lòng tôi cũng rất bình yên. Giây tiếp theo tôi lao vào Tần Cối nhanh nhất có thể, đưa tay phải vào thắt lưng của tôi, lấy ra một con dao bấm đã chuẩn bị sẵn, ánh mắt đầy sát khí. Hôm nay chúng ta sẽ đổi cuộc đời này lấy cuộc đời khác. Vì cậu không cho tôi một con đường sống. Thế thì mọi người đừng giận nhé. Nụ cười trên mặt Tần Cối lập tức biến mất. Tôi không cho hắn ta thời gian để phản ứng. Tôi nhảy qua bàn cà phê và dùng dao đâm vào hắn. Con dao đâm vào vai hắn ta. Tiếng hét của Tần Cối lập tức truyền khắp phòng. Lúc này mới có một số tên côn đồ phản ứng. Đúng lúc chúng lao tới, tôi rút con dao ra và kề vào cổ Tần Cối. Không ai được di chuyển. Đừng chạm vào Võ Tòng, bình tĩnh. Nếu cậu có điều gì muốn nói, bỏ dao xuống trước. Cậu không thể sống nếu tôi chết. Kể từ khi bước vào đây, tôi đã không có ý định sống sót mà ra ngoài. Tôi có một cuộc sống chết tiệt, một mạng đổi lấy một mạng. Thật kinh khủng khi nghe tôi nói điều đó. Sắc mặt của Tần Cối tái nhợt. Võ Tòng, chúng tôi có thể thương lượng bất kỳ điều kiện nào cậu muốn. Đừng manh động, tôi đã sai. Lẽ ra tôi không nên chống lại cậu. Buông tôi ra. Từ nay về sau nước sông không phạm nước giếng nhé. Tôi thấy Tần Cối nói không mạch lạc. Tôi chợt hung dữ hỏi Tần Cối. Cũng có lúc cậu sợ hãi à? Tôi đã làm nhiều đến mức này vì cậu. Tôi chỉ muốn sống bình yên. Nhưng cậu đã không cho tôi một con đường để sống. Ngay cả những người xung quanh tôi cũng không tha. Tôi không thể sống được nữa. Và cậu cũng không thể sống yên bình. Huynh đệ, xung động là ma quỷ. Miễn là cậu để tôi sống, tôi đồng ý với bất kỳ điều kiện nào của cậu. Võ Tòng, thực sự đừng làm điều gì ngu ngốc. Tần Cối không ngừng cầu xin sự thương xót. Sau khoảng 10 phút bế tắc, ở hành lang bên ngoài, đột nhiên giọng nói của vợ chồng ông Tần vang lên. Đặc biệt là bà Tần. Bà ta hét to trước khi bước vào cửa. Ai dám động một ngón tay vào con trai tôi đảm bảo người đó sẽ không toàn thây.
Ngay sau đó, ba người nhà Tần bước vào, thấy tôi cầm dao kề cổ Tần Cối. Mẹ Tần và Tần Vạn Dung sợ đến mức sắc mặt tái nhợt. Ông Tần khá bình tĩnh. Nhìn những tên côn đồ kia, hắn nói, các người đều đi ra ngoài đi, không có sự cho phép của tôi, không ai có thể vào. Và chặn tin tức ngay lập tức, không thể nói bất cứ điều gì, thậm chí đừng gọi cảnh sát. Vài tên côn đồ nhanh chóng đi ra ngoài. Mẹ Tần chỉ vào mặt tôi và chửi, tôi biết cậu, lần trước cậu và Ngọc Trinh đến nhà chúng tôi, sao cậu dám tiếp tục phạm tội giết người, không rụt rè. Tốt nhất là cậu nên để con trai tôi đi, nếu không ta sẽ để người chết không có nơi chôn. Câm miệng, nếu không tôi sẽ giết con trai của bà bây giờ. Cậu dám sao? Thế thì tôi sẽ hỏi bà xem tôi có dám không. Chết tiệt, hắn ta rất bất ổn về mặt cảm xúc. Đừng chọc tức hắn ta nữa. Võ Tổng, không ai sẵn sàng đi con đường này. Tôi biết cậu cũng bất lực, nếu cậu có điều gì bất bình, cậu có thể nói cho tôi biết không? Bố tôi ở đây, ông ấy sẽ đưa ra quyết định cho cậu. Vâng, Võ Tòng, hành vi hiện tại của cậu đã vi phạm pháp luật. Lý do tôi không gọi cảnh sát chỉ là không muốn chứng kiến mọi việc vượt khỏi tầm tay. Cậu có thể nêu ra bất kỳ điều kiện nào cậu muốn, tôi sẽ cố gắng hết sức để làm hài lòng cậu. Tôi chỉ muốn sống, nhưng Tần Cối đã không cho tôi con đường sống sót. Sự việc đi đến ngày hôm nay, tất cả là do con trai ông ép buộc tôi. Biết con không bằng cha, hắn là ai? Thôi để tôi thay mặt Tần Cối xin lỗi cậu. Nếu Tần Cối gây tổn hại cho cậu, tôi sẽ đền lại cậu gấp đôi. Và tôi cũng có thể đảm bảo với cậu, chỉ cần không làm tổn thương Tần Cối, chuyện này đến đây là kết thúc. Tần Cối sẽ không bao giờ gây rắc rối cho cậu nữa. Tại sao tôi phải tin ông? Cha Tần cau mày. Mẹ Tần sốt ruột, Võ Tòng, đừng đi quá xa. Bố ơi, sao chúng ta không viết cho hắn một lá thư cam kết nhỉ? Thật khó để anh ấy tin. Ông Tần gật đầu. Hãy làm theo những gì con gái tôi nói được không? Tôi sẽ bị đuổi đi chỉ với một lá thư bảo lãnh. Ông thực sự xem tôi như đứa trẻ 3 tuổi à? Trừ khi ông cho những gia đình nổi tiếng ở Long Thành biết, gọi mọi người tới, hứa trước mặt họ sẽ không làm khó tôi nữa. Chỉ khi đó tôi mới có thể cho Tần Cối một con đường sống sót. Lúc đó chỉ có người nhà họ Tần có mặt. Nếu sau này họ lật lọng, tôi không cãi lại được. Tôi thực sự không thể nghĩ ra cách nào khác. Suy cho cùng, tôi không muốn giết ai cả. Tôi em rằng điều này không tốt, được chứ? Vậy thì tôi sẽ chiến đấu với con trai ông tới cùng. Dù sao thì tôi cũng chỉ có một cuộc đời mà thôi. Tôi nhìn ông Tần. Ông Tần thấy tôi đã có thái độ kiên quyết. Sau khi nói những điều tốt đẹp, tôi chỉ có thể thỏa hiệp. Một lúc sau, có 7-8 gia đình nghe tin đã đến. Ông Tần đã viết thư bảo lãnh trước mặt mọi người và để lại video làm chứng. Tôi vừa rời khỏi câu lạc bộ, khoảnh khắc tôi bước ra khỏi câu lạc bộ, chân tôi yếu, toàn bộ sức lực trong cơ thể tôi dường như tan biến trong chốc lát, bất ngờ ngã gục bên đường. Tôi vẫn còn cảm thấy sợ hãi khi nghĩ đến cảnh tượng vừa rồi. Đột nhiên, tiếng phanh xe vang đến tai tôi. Tôi nhìn lên. Ngọc Trinh đang nhìn tôi đầy sát khí qua cửa sổ xe.